Hôm nay vô tình lướt mình đã nhìn thấy món pate trứng cút nướng phô mai và mình sẽ quyết định bắt chước và học theo. Với bảo cái hồ thôi là đã thi điểm xui rủi rồi nhưng mà không sao, mình đã mở được rồi. Món này cần có pate trứng cút và phô mai vì đã hết phô mai nát nên mình chuyển qua xài phô mai có bật cười. Trứng cút thì ở trong vườn rau mẹ mình có một mình đã ra hái được một rổ. Quên mất mình có nướng chung với bơ cho nó thơm. Sau khi đập hết trứng cút vào thì mình đã tạo thành một bông hoa pate mặt trời rồi đem nó đi nướng. Sau khi nướng xong thì nhìn nó cũng giận thử nha các bạn. Hãy xịt thêm tương ớt nếu bạn chưa thấy cái mỏ hỗn đủ cay. Béo quá.